Tiểu Trương cầu chuẩn đoán sơ bộ, phân chia mức độ nặng nhẹ của bệnh nhân, ưu tiên xử lý bệnh nhân bệnh nặng. Được, anh. Bình. Anh. Từ khi cuộc chiến ở Hồng Kông nổ ra, anh không nhận được tin tức gì của em, làm anh lo quá. Không ngờ lại gặp em ở đây. Em vẫn ổn chứ? Anh. Em ổn. Vậy thì tốt. À đúng rồi, anh có thể đi với em một lát không? Em có chuyện muốn nói với anh. Đi. Anh. Đây là bạn của em. Có nhiều người khá có tiếng. Có phải anh nhận ra rồi không? Trong hơi quen đã từng gặp vài người trong buổi biểu diễn Thiên Nguyện Macao. Anh, chúng ta qua đó nói đi. Anh đã biết thân phận mấy người bạn của em đặc biệt. Vậy anh nói thẳng luôn. Em đang gấp rút đưa họ qua chốt chặn. Anh có cách nào không? Nhìn rõ vào cho tôi. Nhớ mấy gương mặt này. Anh cũng không có cách gì. Giờ chốt chặn chỉ cho vào không cho ra. Từ lúc đóng cửa, người Nhật đã cử người túc trực canh gác. Vừa nãy thông báo nhận giấy thông hành, người bọn rút đi rồi. Nhưng khi anh đến, anh phát hiện ở con hẻm không xa bên ngoài, trong một nhóm người không rõ lai lịch, cũng không biết giở trò gì. Giờ anh đang lo là không ngờ trong chốt chặn lại nhiều bệnh nhân như vậy, đội ngũ y tế không đủ người, phải tìm vài tình nguyện viên hỗ trợ. Anh muốn tìm tình nguyện viên y tế. Đúng vậy, anh mang cả khẩu trang và phù hiệu vào rồi. Vậy bọn em khá thích hợp đấy. Họ đều có trình độ học vấn cao, học qua một chút kiến thức y khoa cơ bản là có thể thực hiện ngay. Anh thấy được không? Được tốt quá rồi. Anh mong còn không được nữa là. Vất vả cho mọi người rồi. Phụ trách di chuyển bệnh nhân nhé. Đây. Những người còn lại theo nhóm tôi vừa chia, hỗ trợ các bác sĩ. Phát ra đi. Trưởng phòng Kha, mấy người này làm tình nguyện viên được không vậy? Sao lại không? Rất nhiều thuốc chúng ta mang đều có thông tin tiếng Anh. Họ có trình độ học vấn cao nên đọc hiểu được. Nếu là người thường chưa chắc phù hợp. Bác sĩ Kha. Được. Bác sĩ Kha. Cô Kiều. Cậu Hà. Tiểu Ngư. Chân cô ấy bị trúng đạn. Tổng thanh tra Goya, mấy người vào chốt chặn đó là ai vậy? Anh không cần hỏi, cũng không cần quan tâm công việc phát giấy thông hành cụ thể thế nào. Cứ giao cho hai vị này. Mỗi tờ giấy thông hành đều phải được họ xét duyệt để tránh phát nhầm phát sót. Tổng thanh tra Goya, mấy người họ dẫn vào kia rốt cuộc là sao? Phó cục trưởng Lạc Bách đều mở cửa khẩu sớm nhất có thể, tránh khủng hoảng nhân đạo thêm nghiêm trọng. Cũng chỉ có thể phối hợp theo yêu cầu phía Nhật thế này thôi. Họ do người Nhật sắp xếp tới. Mọi người nghe đây, giờ sẽ phát giấy thông hành đặc biệt. Ai được đọc đến tên và thân phận mời đến đây nhận giấy. Anh có nhớ tôi không? Tôi là khách hàng của ngân hàng Hối Long. Hắn ta là Hán Giang đấy. Anh mù à? Cô Kiều, hôm nay nhiều người quen thật. Người quen nào? Người vừa hô hào là khách hàng trước đây của tôi ở Hồng Kông. Sau này tôi mới nghe nói người đó có qua lại với người Nhật. Không biết đúng không? Thật à? Những người không liên quan không được gây rối trật tự. Tôi là đại diện của thương nhân Trung Hoa, hội trưởng Tổng thương hội Macau. Mời những ai được đọc đến tên lên trước nhận giấy thông hành. Hà Hương Ngưng, Liễu Á Tử.
Thái Đình Khải, Trần Tế Đường, Mai Lan Phương, Thiên Gia Câu, Cao Sĩ Kỳ, Châu Thao Phấn, Thái Sở Sinh. Xin lỗi, tôi sẽ ý làm rơi là thuốc rồi. Bác sĩ, xin lỗi, không sao. Đổi lọ khác là được. Có lọ mới không? Đủ không? Thuốc này mỗi ngày uống 3 lần, mỗi lần 2 viên. Được, cảm ơn bác sĩ. Tiểu Ngư, chúng ta về thôi. Nào. Xin lỗi, cho qua một chút. Xin nhường đường một chút. Người được đọc tên có không? Có ai thuộc cấp quản lý trở lên của Tổng Thương hội Hồng Kông không? Có. Cái gì? Hoàng Công Kiệt. Đúng, tôi nhìn thấy ở chỗ chốt chặn đó, kẻ đưa lũ ngoại quốc đó vào cửa khẩu phát giấy thông hành chính là Hoàng Công Kiệt và Vương Cầu Tử. Tôi giết hắn. Tử Hiệp, cháu không thấy chốt chặn đó có rất nhiều binh lính Bồ Đào Nha đang canh gác à? Cháu mà kích động đi ra tay với hắn thì cái mạng của cháu cũng mất luôn đấy. Thằng khốn nạn đó đang ở trước mặt chúng ta, cháu không nuốt nổi cục tức này chú ba. Quân tưởng trả thù 10 năm chưa muộn, rồi sẽ có cơ hội xử hắn thôi. Tôi là lãnh sự của đế quốc Anh tại Macau. Trong cửa khẩu có người Anh không? Mời đến nhận giấy thông hành. Muốn sống thì đừng lên tiếng. Mời người Anh đến đây lấy giấy thông hành. Tôi là lãnh sự của đế quốc Anh tại Macau. Ở cửa khẩu có người Anh không? Đây, ở đây. Tôi là người Anh. Mời đến nhận giấy thông hành. Được rồi. Robert Johnson, Charles Adam. Lùi lại. Làm gì vậy? Từ từ lùi về sau. Lùi lại. Cô Kiều Ân Uyển. Cô Kiều Ân Uyển có không? Kiều Ân Uyển. Cô Kiều có không? Hình như đang gọi tên cô. Gọi tôi. Nghệ sĩ violin cô Kiều Ân Uyển có ở đây không? Tôi ở đây. Hội trưởng Cao, cô Kiều, cuối cùng cô cũng đến rồi. Đây là tờ giấy thông hành cuối cùng. Cẩn chắc nhé. Những người ông vừa gọi không phải là người nổi tiếng lừng lẫy thì cũng là người đại diện hàng đầu của các ngành nghề. Tờ giấy thông hành cuối cùng này tại sao lại phát cho tôi? Tờ giấy thông hành cuối cùng này là Phó Cục trưởng Lạc Bắc báo để lại cho cô. Anh ấy rất xem trọng cô Kiều. Mau lấy đi. Trung tá sao qua, nếu giấy thông hành đã không có tác dụng gì, vậy có thể kẻ đầu tổ mà anh nói vốn không hề nằm trong nhóm người tị nạn này. Vậy thì chưa chắc. Chỉ một câu chưa chắc là phải để mấy chục nghìn người chết chung sao? Từ hôm qua đến giờ, nhà khoa tòa nhà cục cảng vụ đã chất chồng mấy chục thi thể người tị nạn rồi. Nếu còn đóng cửa thêm một buổi tối nữa, thi thể ở dưới lầu chắc chắn sẽ nhiều hơn bây giờ gấp mấy lần. Bồ Đào Nha theo đạo Công giáo mà nhỉ? Vậy ngài thống đốc và mọi người cứ cầu nguyện với Chúa của các ngài đi. Tối nay có thể thời tiết sẽ tốt. Cô Kiều, đây là tấm vé thông hành cuối cùng. Cô không lấy, chẳng lẽ muốn ở đây chờ chết? Ở đây còn có nhiều bệnh nhân, người bị thương, người già, phụ nữ và trẻ em như vậy. Ai cũng cần giúp đỡ hơn tôi.
Tại sao kêu ông Yển Tuệ lại lấy giấy thông hành này? Rồi ai là người có quyền lực nhốt Dương tị nạn chúng tôi ở ngoài cửa khẩu để chúng tôi tự sinh tự diệt, lại còn đạo đức giả phát giấy thông hành gì đó để tỏ vẻ tự bi, đúng là vô liêm sỉ. Ôi đàn bà kia đã nể mặt cho rồi mà không muốn đúng không? Cô có chắc là không muốn tấm giấy thông hành này không? Thế này được không? Thả người già, trẻ em và người bệnh ở trong ra trước. Người các anh muốn bắt là kẻ đào tẩu. Những người này không phải mục tiêu của các anh. Ông Rodrigo, nghe nói ông đã bỏ phiếu phản đối mở cổng mà nhỉ? Tôi bỏ phiếu phản đối mở cổng, nhưng không đồng nghĩa với việc sẽ trơ mắt nhìn người già yếu, bệnh tật và trẻ nhỏ vô tội bị giam bên trong. Đến đây rồi, tôi mới tận mắt nhìn thấy thảm cảnh bên trong. Cơ quan trưởng sao qua, một quý ông cũng nên có một chút lương tâm tối thiểu chứ. Xin lỗi, tôi là quân nhân, miễn bàn những thứ đó. Mọi người nghe đây, dưới chân ông đây còn một tấm giấy thông hành cuối cùng. Ai nhặt được thì người đó ra cổng ngay lập tức. Nghe thấy chưa? Tấm cuối cùng, ai nhặt được thì người đó được ra cổng. Không ai nhặt thì coi như bỏ. Tôi đếm đến 10. 1 2 4 3. Cháu gái nào. 4 5. Bố đi đâu vậy? 6. Bố có chút chuyện, lát nữa sẽ về, đợi bố nhé. 7 8 9. Đợi đã. Anh Hiền, sao anh cũng ở cửa khẩu? Tôi mà biết anh ở đây, tôi đã đưa anh tấm vé thông hành này rồi. Vậy giờ tôi nhặt lên, còn có thể ra ngoài không? Tất nhiên rồi. Mời. Anh Hà, anh đang làm gì vậy? Xin lỗi, tôi có việc phải ra ngoài. Ai vậy? Đúng là trơ trẽn, không thấy à? Hắn vốn cùng một chuột với kẻ phát giấy thông hành. Tôi bảo ai mà trơ trẽn vậy? Chờ đã đời lại là hắn. Mọi người đều không biết người này à? Hắn là ông chủ của ngân hàng Khối Long nổi tiếng khắp Hồng Kông. Hắn là kẻ làm giàu trên khó khăn của đất nước. Tôi xem ai còn lắm lời ở đây. Anh Hiền, họ chỉ ăn không được nên đặt đổ thôi. Anh cứ yên tâm thoải mái ra cổng. Tôi tiện anh, không cần. Tôi tự đi. Hà Hiên. Đúng vậy, Hà Hiên. Đúng vậy, thật trơ trẽn. Chính là hắn. Hiên. Hiên. Anh Lâm. Anh Lâm, trong đây là đô la Mỹ đã được đổi, chẳng thiếu đồng nào. Cậu bảo tôi phải nói sao đây? Nghe nói ngân hàng Khối Long bị người Nhật ném bom, thiệt hại nặng nề. Vậy mà cậu còn, tôi được anh nhờ làm việc trung nghĩa, nên làm mà. Lời cảm ơn để Hồng Cát nói. Phải rồi, Trợ lý Trần đâu? Không phải chung với cậu à? Trợ lý Trần đã bất hạnh gặp nạn. Anh Lâm, tôi về trước nhé. Hiền này, hôm nay cậu cần đi gặp một người quan trọng với tôi. Đây là đô la Mỹ mà anh Mã và anh Lâm nhờ tôi đổi, không thiếu đồng nào. Mời ông kiểm tra và nhận. Tôi nhớ ngân hàng của cậu đã bị máy bay Nhật ném bom rồi mà. Phải. Số đô la Mỹ này vừa khéo được đổi trước khi bị ném bom. Thật khó tin. Lâu vậy rồi mà chưa có ai biết tới số tiền này. Ông Rodrigo, do chiến tranh nên không thể kịp thời đưa số tiền này tới. Nếu vì vậy mà gây bất tiện hay thiệt hại cho ông và anh Mã, anh Lâm đây, thì tôi xin lỗi mọi người tại đây. Xin thứ lỗi. Bây giờ tiền đã được đưa tới, không có vấn đề gì khác, thì tôi về trước đây. Cậu muốn về đâu? Người nhà tôi đều ở cửa khẩu, tôi phải về với họ. Từ từ,
Đây là thống đốc của Macau, ông Teixeira. Những người khác đều là thành viên của hội nghị chính phủ Macau. Cậu Hà, nếu cậu cần, chúng tôi có thể nghĩ cách thả người nhà của cậu ra một cách an toàn, cho cả nhà tôi xuất cảnh à? Thế những người khác ở cửa khẩu thì sao, cậu Hà? Hiện tại người Nhật yêu cầu chúng tôi lập tức đóng cửa khẩu và lùng bắt các tội phạm đào tẩu Trung Anh có liên quan. Bồ Đào Nha là nước trung lập, Macau tất nhiên cũng trung lập. Chúng tôi là cảng tự do quốc tế, thực sự không tiện can thiệp vào chiến tranh giữa các cậu. Phải, Bồ Đào Nha là nước trung lập, Macau là khu vực trung lập, nên có thể đóng cửa hải quan để mặc dân tị nạn tự xoay sở, đúng chứ? Cậu Hà, chúng tôi có, tôi biết. Chẳng qua người Nhật quá mạnh, quá hung hăng, các ông không dây vào nổi. Nhưng điều này có thể trở thành cái cớ để bỏ mặc sự sống chết của vô số người già, kẻ ốm, phụ nữ và trẻ em à. Mọi người hãy tự hỏi lòng, xem cách làm hiện tại của các người có khác gì đám sát nhân Nhật Bản xâm lược Trung Quốc tàn sát đồng bào của tôi không? Macau là lãnh thổ của Trung Quốc từ xưa tới nay. Đừng tưởng bây giờ Trung Quốc yếu thì sẽ mãi bị kẻ khác đè đầu cưỡi cổ, mặc cho họ ức hiếp. Trên đời luôn có công lý. Tôi tin rồi sẽ có ngày ông trời trả lại công bằng cho ngày hôm nay. Trời ạ, cậu ta về làm gì? Thế này là sao? Sao lại về nữa rồi? Chẳng phải đã đi rồi à? Sao lại về nữa vậy? Đó là ai thế? Sao lại về vậy? Sao anh ta lại quay về? Bố ơi! Chú à? Làm xong rồi à? Sự thật chứng minh người Trung Quốc rất uy tín. Do đó tôi muốn được bỏ phiếu lại, đổi thành đồng ý lập tức mở cửa. Thưa quý ông quý bà, tôi là thống đốc Macau Teixeira. Thưa quý ông quý bà, tôi là thống đốc Macau Teixeira. Hiện tại tôi tuyên bố hủy lệnh phong tỏa hải quan Macau. Hủy lệnh phong tỏa hải quan Macau. Lập tức mở cửa, lập tức mở cửa, lập tức mở cửa. Trong 30 giờ qua, chính phủ Macau buộc phải phong tỏa hải quan. Về nhà rồi, về nhà rồi. Điều này khiến các hành khách dừng lại bến đò quá lâu, không thể vào Macau, gây ra nhiều bất tiện, thậm chí là thiệt hại nặng nề cho mọi người. Cơ quan trưởng, loạn rồi, loạn hết rồi. Chúng tôi đã phát hiện mục tiêu, lúc sắp bắt được thì mở cửa nên họ chạy hết rồi, đột thời. Rồi, xin trịnh trọng thanh minh tại đây, Macau là cảng tự do được quốc tế công nhận. Mọi nhân tố bên ngoài không nên và tuyệt đối không có quyền làm dao động nguyên tắc này.
Xin tránh đường, xin tránh đường. Mọi người ở đây đi. Biết hiện tại giá nhà ở Macau tăng tới mức nào không? Mời quý khách vào trong. Cô Kiều, môi trường thế này thì sao mà ở? Cô đã bạc đại bản thân quá đấy. Hay là cô cứ ở khách sạn Đông Á mà tôi sắp xếp cho cô đi. Không cần, chỗ này rất tốt. Trước kia tôi và anh tôi còn ngủ ngoài đường và dưới gầm cầu nữa kia. Nơi này đã tốt lắm rồi. Tôi chọn căn phòng này. Cảm ơn. Vâng. Phải rồi, đừng trách tôi không nhắc cô. Hiện tại các người vẫn là tội phạm bỏ trốn mà người Nhật muốn bắt. Xem tình hình ngoài kia, người Nhật không định tha cho các người đâu. Muốn giữ được mạng sống thì ở yên đây. Nào, bên này. Phò Hoa Viễn của tôi vốn là tàu chở khách trên biển. Do lâu rồi không được sửa chữa nên mới dừng ở đây làm nơi cư trú. Tuy kém hơn nhà cửa bình thường nhưng vẫn có thể che mưa chắn gió. Vả lại giá cả phải chăng nên rất được ưa chuộng. Hơn 10 hộ gia đình sống ở chỗ tôi đấy. Nếu mọi người tới trễ hơn thì chưa chắc có đâu. Cường hô, rút chân lại làm gì thế? Cậu còn vậy nữa là tôi tăng tiền phòng đấy. Ôi chủ tàu, xin lỗi nhé. Không sao, mời đi hướng này. Nào, chúng ta đi lên. Nào, từ từ thôi. Căn này còn là phòng đơn nữa đấy. Cũng ổn nhỉ. Ở đây chất nhiều đồ linh tinh quá. Dọn dẹp một chút là được. Cô chất đồ sang bên kia, sau đó dành ra một khoảng trống để trải chiếu là thành một chiếc giường rồi đúng chứ. Bên đây còn 2 chiếc giường nữa này. Nhưng chúng tôi có tới 7 người thì sao ở nổi. Phòng này vẫn còn chỗ. Tới đây. Nơi này cũng có thể ở được, rộng rãi lắm. Nơi này đủ cho vài người ở. Mọi người xem đi. Gió biển mùa đông lớn như thế thì sao mà ở được. Cô ơi, tôi thấy nhà các cô có cụ già và con nít, còn có người bị thương nữa. Nếu có con đường khác thì không thể nào tìm tới chỗ tôi được. Cô xem bây giờ giá nhà ngoài kia tăng tới mức nào rồi. Tôi tin chắc các cô tìm khắp Macau cũng không tìm được nơi nào rẻ như vậy đâu. Thế này đi, tôi thấy nhà mọi người cũng khó khăn nên tính rẻ cho mọi người một chút. Nếu ở bên trong thì tính người lớn 4 tệ một tháng, trẻ con được giảm một nửa. Nếu ở bên ngoài thì giảm thêm 50% cho mọi người được không? Còn đỡ hơn là ngủ ngoài đường đúng chứ. Nếu mọi người kiếm được tiền thì có thể dọn đi bất cứ lúc nào. Vậy nhé, tôi dọn dẹp giúp mọi người nhé. Anh, cháo khoai lang này ngon thật đấy. Ngon thì ăn nhiều vào. Ăn bù cho lúc bị bỏ đói ở cửa khẩu. Anh, nhóm bạn của em trốn ở bệnh viện Kính Hồ có gây rắc rối cho anh không? Đó là khu cách ly dự phòng, ngày thường bị phong tỏa, chắc không bị phát hiện đâu. Thế thì tốt quá. À phải rồi, anh có biết tòa soạn đại chúng ở đâu không? Biết. Cái chuyện gì? Ngày mai em muốn đăng một thông báo tìm người. Thế em viết ra đi. Ngày mai em tới bệnh viện rồi tiện đường đưa tới tòa soạn giúp em. Vâng. Ăn nhiều vào. Tiểu Ngư, đây là giày của cô. Kích cỡ không vừa, cháu mang tạm trước nhé. Cô ơi, không cần đâu. Kẹo cháu làm dơ mất. Sao lại làm dơ chứ? Mang vào đi lạnh lắm. Cô Hà, cả đời người đảng chúng tôi sống mưu sinh trên biển, chưa từng mang giày. Tiểu Ngư đi chân không, từ nhỏ tới lớn, chân nó không sợ lạnh đâu. Chân đã lạnh tới mức này rồi, mau mang vào đi. Nghe lời. Cô cũng trùng chân đi. Phải, trước kia là trước kia. Từ này chỉ cần có chúng tôi ở đây thì tuyệt đối sẽ không để cho bé Tiểu Ngư tiếp tục đi chân không đâu. Anh Hà, cô Hà,
Tôi biết hai người là người tốt, nhưng hai người cũng có bố mẹ, con cái. Thực sự không cần lo cho chúng tôi nữa đâu. Chúng tôi chỉ ở tối nay, ngày mai sẽ đi. Sao đi được chứ? Cả nhà chúng tôi được cô và bố của Tiểu Ngư liều mạng cứu sống. Lúc ở bến đò, tôi đã nói nhất định sẽ chăm sóc mọi người tới cùng. Tôi nói được làm được. Từ hôm nay, hai gia đình chúng ta là người một nhà. Phải đấy. Sau này đừng nói muốn đi nữa. Đồng chí Phật thủ, đối tượng bảo vệ đã tới Macau. Xin đợi chỉ thị. Không ngờ lại để em chịu nhiều cực khổ như vậy với anh. Em còn cười nữa à? Có lẽ trên đời không có nhiều người vợ như em, nằm trong gió lạnh với chồng mình, nhưng lại rất ấm lòng. Đợi ngày mai anh tới Hàng Phong Dù tìm ông Vũ Lâm xin giúp đỡ, nhờ anh ấy giới thiệu việc làm. Đến lúc đó chúng ta không cần ngủ ở đây nữa. Đại bản doanh yêu cầu các người giao nộp chiến lược toàn diện với Macau. Cũng tới lúc các người nên đưa ra câu trả lời rồi. Ý kiến của tôi là duy trì hiện trạng với Macau. Nói cụ thể xem. Vâng. Sự kiện đóng cửa khẩu lần này cho thấy chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau cực kỳ yếu ớt và quen nhượng bộ như chúng ta dự đoán. Vì vậy tôi cho rằng với tiền đề là có lực lượng hùng mạnh của Hoàng quân hậu thuẫn, chúng ta hoàn toàn có thể ép chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau hợp tác với chúng ta qua con đường ngoại giao. Hiện tại đây là chiến lược Macau ít có tổn thất nhất, nhưng có kỳ vọng thu được thành quả lớn nhất. Chúng ta sau qua thấy sao? Chiến lược của lãnh sự Fukui hoàn toàn chỉ là mong muốn từ một phía. Anh dựa vào đâu mà nói như vậy? Anh nói chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau quen với việc thỏa hiệp và nhượng bộ. Vậy việc sau đó họ công khai chống đối yêu cầu của Hoàng quân, tự ý mở cửa khẩu, dẫn đến việc không bắt được tội phạm bỏ trốn. Phải giải thích như thế nào? Nhưng ban đầu chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau đã chọn hợp tác. Lẽ nào không phải vì thái độ quá cứng rắn của anh nên mới phản tác dụng sao? Vậy sao? Vậy tôi muốn hỏi anh Fuku, đối với chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau thì thể diện cỏn con quan trọng hơn hay quyền kiểm soát thương mại quan trọng hơn? Đương nhiên quyền kiểm soát thương mại quan trọng gấp trăm lần. Nếu đã như vậy, việc cho rằng chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau chỉ vì mất thể diện mà lại chọn đối đầu với hoàng gia, hay chỉ dựa vào thủ đoạn ngoại giao mà có thể cướp đi nguyên quyền kiểm soát thương mại của Macau, rồi cũng mơ tưởng chính phủ Macau sẽ chấp tay nhường lại, chẳng phải là nói chuyện viển vông hay sao? Nếu chiếm đóng Macau bằng vũ lực, đế quốc sẽ mất đi trạm thương mại quốc tế thay thế cho Hồng Kông. Anh nói tôi muốn chiếm đóng Macau bằng vũ lực. Vậy anh muốn làm thế nào? Chiến lược của tôi cũng là giữ lại Macau, nhưng điểm khác biệt so với anh Fuku là chỉ giữ lại trên danh nghĩa.
Nhưng thực chất là chiếm đóng. Anh đang nói gì vậy? Để duy trì nguồn cung cấp vật tư chiến lược cho đế quốc, Macau phải thay thế Hồng Kông. Vậy thì cần phải giữ lại danh nghĩa mẫu quốc của Bồ Đào Nha để Macau tiếp tục duy trì vị thế cảng quốc tế tự do. Đây chính là giữ lại trên danh nghĩa. Nhưng nếu muốn Macau mang lại lợi ích cho đế quốc thì phải khiến Trung Quốc, thậm chí là quân đồng minh Anh Mỹ, không thể đạt được bất kỳ lợi ích nào kiểm soát toàn bộ chính trị, kinh tế, quân sự và an ninh của Macau trong tay chúng ta, khiến chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau hoàn toàn trở thành con rối của chúng ta. Còn tức là chiếm đóng thực chất. Đây mới là đối sách tối ưu nhất. Chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau không đời nào đồng ý một chuyện hoang đường như vậy. Họ sẽ đồng ý bởi vì trong tay chúng ta có một vũ khí mạnh nhất để đối phó với Macau. Vậy nên mục tiêu này nhất định sẽ đạt được. Vũ khí gì? Lương thực. Xin hãy cho tôi chút gì đó ăn với. Xin hãy cho tôi chút gì đó ăn với. Xin hãy cho tôi chút gì đó ăn với. Cho chút đồ ăn đi mà. Yên tâm đi, tôi đã thương lượng xong nguồn hàng ở Thái Lan rồi. Chuyến này tôi nhất định sẽ mua lương thực về đúng hẹn. Anh vất vả rồi. Anh thực sự không có chút manh mối nào về tung tích của anh Hạ. Vốn dĩ Hiền vẫn luôn sống ở Hồng Kông. Lần này chạy nạn gấp từ Hồng Kông sang, tôi thực sự không biết anh ấy sẽ ở đâu. Hay là chúng ta cứ phải thông báo tìm người đi. Không ổn. Nếu chúng ta giống trốn của chị nghe ngóng tung tích của Hiền, một khi lộ ra chuyện Hiền quay về là để trả lại tiền hàng cho Rodrigo, truyền đến tay của người Nhật, thì sẽ không đảm bảo được sự an toàn cho số vật tư còn lại của chúng ta. Vậy có nghĩa là phải đợi lô hàng này được vận chuyển an toàn đi rồi mới có thể công khai tìm kiếm tung tích của anh Hà. Hiện tại đây là cách ổn thỏa nhất. Chào anh. Xin hỏi ông chủ Lâm có ở đây không? Xin hỏi anh là... Tôi là bạn của anh ấy, vừa mới từ Hồng Kông sang. Thật không may, ông chủ Lâm vừa mới đi Thái Lan công tác. Đi Thái Lan? Vậy khi nào anh ấy về? Ít nhất cũng phải 1-2 tháng. Có biết nói tiếng Bồ Đào Nha không? Được. Ra đi. Tên gì? Lan Lực Thắng. Biết nói tiếng Bồ Đào Nha không? Biết. Đi đi. Tuyển đủ người rồi. Giải tán đi. Giải tán đi. Tuyển đủ người rồi. Con gái. Đúng, tốt lắm. Chính là như vậy. Về rồi à? Anh Hà về rồi à? Mọi người đang... Bố, bọn em đang làm pháo. Là công việc do anh Cường giới thiệu. Hai đứa nhỏ đã học cả ngày rồi. May mà ở Macau này, cái khác thì không nhiều, chứ xưởng làm pháo thì vô số. Tôi nghe chị dâu nói muốn tìm việc làm, nên tôi đến dạy cho bọn họ. Đợi học xong, mọi người có thể tự mình đến xưởng làm pháo, nhận nguyên liệu về gia công. Tốt xấu gì cũng có thể kiếm được vài lượng tiền gạo. Anh Cường, thực sự rất cảm ơn anh. Cảm ơn gì chứ? Đều sống chung trên một con thuyền mà. Hơn nữa, với bản lĩnh của anh Hà thì tìm một công việc tốt chẳng phải là chuyện đơn giản sao? Phải không? À đúng rồi, hôm nay thế nào rồi? Hôm nay... Bây giờ thứ không thiếu nhất ở Macau chính là người. Trong chốc lát chưa tìm được cũng không có gì lạ. Cứ từ từ, rồi sẽ tìm được công việc phù hợp thôi.
Pháo này làm thế nào? Hiền, anh bận rộn bên ngoài cả ngày rồi, hay là nghỉ ngơi đi. Mọi người đều làm được, tại sao anh lại không? Con trai, nào, về bố đi. Được. Trước tiên, hãy lấy một tờ giấy và một chiếc đũa. Thế này, cuộn nó nhỏ hơn một chút nữa. Sau đó gấp nó lại, đừng gấp nhiều quá. Rồi từ chỗ này bắt đầu cuộn từ từ. Cuộn xong thì đưa cho chị Tiểu Ngư là được. Được. Chị Tiểu Ngư, nào. Chú. Cảm phiền, cho tôi hỏi một chút, cần chuẩn bị những gì để ứng tuyển? Chỉ cần sơ yếu lý lịch thôi. Trên quảng cáo có nói hôm nay là vòng sơ tuyển, nếu vượt qua, nửa tháng sau sẽ có vòng phỏng vấn. Nửa tháng sau còn phải phỏng vấn sao? Đúng. Cậu là sinh viên, là sinh viên Đại học Hồng Kông, họ Hà. Hà Hồng Sơn. Thật trùng hợp, tôi cũng họ Hà. Hà Hiên. Thật không ngờ lại có nhiều người đến đăng ký như vậy. Xem ra không còn hy vọng nữa rồi. Phải. Đã nghĩ là sẽ đông, nhưng không ngờ lại đông đến vậy. Bình, ăn cơm thôi. Anh, về rồi à? Thư hôm nay à? Đúng vậy, vừa lấy từ hòm thư đấy. Có phải công ty thương mại Minh Thạch này gửi nhầm rồi không? Không gửi nhầm đâu, là thư của em. Ăn cơm trước đã. Anh ăn trước đi, em viết thư trả lời người ta đã. Đồng chí Minh Thành, tôi sẽ tìm thời cơ khác để sắp xếp tuyến đường di chuyển. Tình hình Macau đang rất phức tạp. Anh nên ở lại bệnh viện Kính Hồ, chăm sóc tốt cho những người được bảo vệ và chờ rút lui. Chỉ thị tiếp theo vẫn sẽ được gửi đến phòng khám Phật Thủ. Dốc sức vì Hoàng quân, muôn chết không từ. Đội trưởng Hoàng, cậu chọn nơi này được đấy. Chẳng phải ngài từng nói điều quan trọng nhất đối với Hoàng quân là phải kiểm soát thương mại ở Macau sao? Nơi này giao thông cực kỳ thuận lợi, trông rất khí thế. Điều quan trọng nhất là cổ đông ở đây chính là anh Lạc Bách, Phó Cục trưởng Tổng cục Kinh tế Macau. Vũ trường Bắc Trùng Thiên của anh ấy nằm ở tầng dưới, nên tôi đã thuê trọn tầng này làm cứ điểm cho đội đặc vụ. Cậu khá lắm, rất thông minh. Anh mê vé số từ khi nào vậy? Cái trò lừa đảo này mà anh cũng tin sao? Anh thỉnh thoảng cũng muốn phát tài. Lỡ đâu anh may mắn trúng số thì sao? Đúng rồi anh. Ăn cơm xong em định dọn đi. Dọn đi. Đi đâu? Bệnh viện Kính Hồ. Ở chung với nhóm bạn của em. Ở đó đông người lại chen chúc như thế. Ở nhà tốt biết mấy. Nói thật, em không yên tâm lắm về những người bạn đó. Chuyển đến bệnh viện cũng có thể tiện bề chăm sóc cho họ. Nếu em nghĩ như vậy thì tốt quá.
Đột nhiên có nhiều dân tị nạn đổ về Macau như vậy, bệnh viện thiếu nhân lực. Em là am hiểu lĩnh vực này, em đến quầy thuốc của bệnh viện giúp một tay đi. Được đó. Em còn đang lo không biết lấy danh nghĩa gì để tiện ở lại bệnh viện đấy. Anh à, anh đúng là cứu tinh của đời em. Ấy, anh phải nói rõ trước, bệnh viện Kính Hồ là bệnh viện từ thiện, chỉ là ăn ở thôi, không có lương đâu đấy. Được. Nếu sau này có thư gửi đến công ty thương mại Minh Thành để anh tự gấp, xin anh nhất định phải mang chúng đến cho em. Biết rồi. Trung tá Sao Hoa, nhiệm vụ truy lùng những người nổi tiếng của Trung Quốc vào các tù binh Anh thì đội đặc vụ vẫn đang tiến hành. Thế nhưng chỉ là hoàn toàn không có hiệu quả, phải không? Đội trưởng Hoàng, cậu có từng nghĩ tới việc họ có thể cùng lúc thoát khỏi Hồng Kông, sau đó đến Macau, lại biến mất không chút dấu vết, chứng minh điều gì không? Ý của ngài là có tổ chức đang giúp đỡ họ. Vậy nếu không phải Trùng Khánh thì hẳn là Diên An rồi. Dù là phe nào thì cũng đều khó đối phó. Ý của ngài là có tổ chức đang giúp đỡ họ. Vậy nếu không phải Trùng Khánh thì hẳn là Diên An rồi. Dù là phe nào thì cũng đều khó đối phó. May mà Hoàng quân Nhật Bản đã bảo vệ toàn bộ Macau. Đám người này chắc hẳn cũng không thể chạy thoát được. Đội đặc vụ nhất định sẽ mở rộng phạm vi tìm kiếm, dốc toàn lực. Ngoài ra, ở lãnh sự quán Anh, chúng tôi cũng đã cử nhân viên chuyên nghiệp giám sát điện thoại 24/7. Nhưng bọn anh đã cắt đứt toàn bộ đường dây điện thoại rồi. Làm vậy là để ngăn các tù binh trốn đến Macau gọi điện cho lãnh sự quán tự chui đầu vào lưới. Ngài nói phải. Cứ tiếp tục ôm cây đời thọ, không sợ chúng không lộ diện. Hiện tại có một nhiệm vụ quan trọng hơn nhiều. Tôi muốn cậu tự mình dẫn đội, lập tức đi công tác một chuyến. Đi công tác? Đi đâu? Trung Sơn. Dựa vào tấm phiếu này, ngày 20 đến lấy nhé. Làm gì vậy? Rồi đó, mau lên. Kính thưa bà con, tôi là Triệu Đinh Hoa, huyện trưởng huyện Trung Sơn. Bây giờ tôi tuyên bố, kể từ ngày hôm nay, chợ gạo Trung Sơn sẽ đóng cửa. Tại sao chứ? Toàn bộ huyện tạm dừng mọi giao dịch lương thực. Toàn bộ lượng gạo tồn kho của các thương nhân phải được nộp lên huyện và sẽ do đội trưởng Hoàng Công Kiệt phụ trách bao tiêu. Chúng tôi không phục. Huyện trưởng Triệu, anh chẳng có uy tín trong huyện gì cả. Anh nói vài câu đi. Tất cả nghe rõ đây. Hoàng Công Kiệt tôi đã bao trọn gạo ở Trung Sơn rồi. Tất cả những ai đến mua gạo thì cút đi ngay cho tôi. Tất cả các tiệm bán gạo thì mau chóng đến đây đăng ký phản đối. Giờ vào đầu trước, giờ vào đâu mà đóng cửa chợ. Huyện trưởng Triệu, chợ gạo Trung Sơn đang hoạt động rất tốt mà. Tại sao huyện lại đóng cửa chợ chứ? Mọi người nói có phải không? Có phải không? Để tôi trả lời câu hỏi của anh. Còn ai chưa nghe rõ không? Kể từ khi chúng ta tuyên bố tiếp nhận dân tị nạn, quân Nhật đã lấy danh nghĩa sơ tán dân tị nạn Hồng Kông đến liên tục điều tàu chở người đến Macau, nhưng không cho phép một ai lên tàu rời đi. Đồng thời họ cũng đã thực hiện kiểm soát cảng Củng Bắc, chỉ cho vào chứ không cho ra. Chỉ trong vòng vẹn nửa tháng, dân số Macau đã vượt quá 450.000 người, gấp 3 lần so với trước chiến tranh. Tình hình lương thực thì sao? Vốn dĩ gạo tồn kho của Macau chưa đến 5.000 bao, nay gần như đã cạn kiệt. Cộng thêm việc quân Nhật phong tỏa cảng Củng Bắc, không một hạt gạo nào từ Trung Sơn được vận chuyển vào Macau. Tính đến hôm qua,
Giá gạo ở Macau đã tăng từ 4 hào lên 1 đồng, tức là tăng gấp rưỡi. Nếu không nghĩ cách kiểm soát thì sẽ có người chết đói. Gạo chúng ta đặt mua từ Việt Nam, đáng lẽ phải đến nơi từ hôm qua rồi chứ nhỉ? Sao vẫn chưa có tin tức gì vậy? Ngài thống đốc, tàu vận chuyển lương thực khởi hành từ Việt Nam đã bị tàu chiến Nhật Bản cướp đi rồi. Giảm giá chút đi. 9 hào nữa cơ đã là đắt lắm rồi. Bây giờ tăng lên đến 2 đồng 2, còn để người ta sống nữa không? Không thể giảm giá chút sao? Về rồi à? Trời lạnh thế này sao không mặc áo khoác? Để anh lấy giúp em nhé. Không cần đâu, anh đi xem cháo chín chưa giúp em. Cháo? Gạo ở đâu ra vậy? Macau cũng chẳng lạnh đâu nữa đâu. Em đã lấy quần áo đợi lấy gạo rồi. Dù sao em cũng không lạnh, không sao đâu. Em cầm áo khoác rồi à? Hiền, anh đi đâu vậy? Nếu cầm thì cũng phải cầm bộ áo phục này của anh, chuộc lại áo của em. Không được, anh phải ra ngoài làm việc. Không có một bộ quần áo tử tế thì làm sao mà giữ thể diện được chứ? Đã là lúc nào rồi mà còn giữ thể diện? Thế cũng không được. Chẳng phải anh đang muốn tìm việc sao? Không có âu phục thì làm sao tìm việc được chứ? Ôi, không sao đâu. Yên tâm, em không lạnh. Không sao đâu. Để anh giúp em. Một lát nữa là có cơm ăn rồi. Mọi người không cần phải chịu đói nữa. Thống đốc, đây thực sự là một sự hiểu lầm lớn. Theo báo cáo của Hải quân, những kẻ cướp tàu chở gạo của Macau là bọn hải tặc đáng chết, chứ không phải Hải quân Nhật Bản chúng tôi. Vớ vẩn. Điện tín vô tuyến gửi về, lúc tàu chở gạo bị cướp, hoàn toàn không hề nhắc đến hải tặc gì cả. Chỉ nói là phát hiện Hải quân Nhật Bản chặn bắt. Khi người bên tôi đến cứu hộ, cũng chỉ thấy khu vực xảy ra vụ việc, đậu đầy tàu chiến của Nhật Bản các người. Chứng cứ xác thực như vậy, anh còn muốn chối cả sao? Là thế này, lúc đó Hải quân Nhật Bản chúng tôi phát hiện hải tặc và đang truy đuổi. Việc tàu vận chuyển lương thực thấy tàu chiến của chúng tôi chẳng có gì lạ cả. Sau đó bọn hải tặc cướp tàu của các ông rồi chạy thoát. Chúng tôi không đuổi kịp, vậy nên chỉ còn lại tàu chiến của chúng tôi ở đó. Anh toàn nói vớ vẩn. Tất cả những gì anh nói hoàn toàn không phải sự thật. Ông không tin thì tôi cũng hết cách. Tới ngay. Cô Kiều, tiến sĩ Lạc Bách. Cô đang làm gì vậy? Thật ngại quá. Tôi muốn nấu chút cháo, nhưng không rành cách sử dụng cái lò này. Cô Kiều, tay cô là tay để kéo đàn vĩ cầm, sao có thể làm những việc nặng nhọc thế này? Nếu cô bị bỏng thì phải làm sao? Ăn ngoài tốn kém quá. Tôi tính tự mình nấu ăn, như vậy có thể tiết kiệm được một chút. Cô cần gì phải khổ như vậy? Nếu cô cần thì tôi không cần. Cảm ơn tiến sĩ Lạc Bách. Tôi không thể lấy tiền của anh. Còn cả những thứ kia nữa, phiền anh mang về đi. Lần sau đừng mang tới nữa. Nếu không tôi sẽ không mở cửa cho anh đâu. Được. Tôi giúp cô. Cảm ơn. Ngoài ra, tôi phải nhắc nhở thêm một chút nữa. Sắp tới, tốt nhất Macau nên tạm ngừng mọi hoạt động thương mại đường biển, bởi vì Hải quân đế quốc sẽ bắt giữ tất cả các tàu bè qua lại có dấu hiệu nghi ngờ trước khi tiêu diệt hoàn toàn hải tặc, để bọn hải tặc không còn nơi ẩn náu. Các người làm như vậy là muốn cô lập Macau đến chết. Xem ông nói kìa. Gì mà bao vây Macau đến chết chứ? Tiêu diệt hải tặc cũng là chuyện tốt, lưu danh ngàn đời đối với Macau mà.
Sao ông không nhìn xa hơn một chút chứ? Được rồi, tôi còn một câu hỏi. Anh bảo Linh Đinh Dương xuất hiện hải tặc, vậy ở Trung Sơn ắt hẳn sẽ không có. Trung Sơn chưa nghe nói phải không? Chưa nghe. Cái đó thì chưa nghe nói. Vậy nếu Trung Sơn không có hải tặc thì tại sao các anh lại đóng cảng Củng Bắc, không cho lương thực từ Trung Sơn vào Macau chứ? Việc này tôi có thể giải thích với ông. Huyện Trung Sơn tạm dừng buôn bán lương thực hoàn toàn là do chính quyền Uông Tinh Vệ ở Nam Kinh áp dụng biện pháp chống buôn lậu, không hề liên quan đến phía Nhật Bản chúng tôi. Macau bây giờ có tận khoảng 400.000 dân, thậm chí còn hơn con số đó. Các anh phong tỏa Macau thế này là muốn dồn bao nhiêu con người vào đường chết đây? Sao các anh có thể phớt lờ mạng sống của nhiều người như vậy, trơ mắt nhìn họ chết như thế chứ? Ông thống đốc, đế quốc Nhật Bản chúng tôi vô cùng cảm thông với tình cảnh khốn khó mà Macau đang đối mặt. Đồng thời, đế quốc vẫn luôn mong muốn làm láng giềng hữu nghị với Macau. Trước khi ông đến, chúng tôi vừa khéo đã soạn một bản kế hoạch hợp tác, vốn định trình lên phụ thống đốc. Giờ ông đã đích thân tới rồi, chỉ bằng xem thử luôn đi. Cũng tại tôi vô dụng, chỉ nghe ngóng được nhân viên quản lý của ngân hàng Hối Phong bị nhốt trong trại tù binh, nhưng tình hình cụ thể khác thì không biết. Nhưng mà cô cũng không cần quá lo lắng. Dù sao anh Kiều cũng là kế toán, chắc người Nhật cũng không làm khó anh ấy lắm đâu. Vâng. Với tình hình bây giờ, nghe ngóng tin tức của họ sẽ vô cùng khó khăn. Anh vất vả rồi. Không sao. Còn nữa, lần trước tôi cũng nói rồi, bát Trùng Thiên của tôi thực sự đang thiếu một nghệ sĩ violon. Nếu cô chịu hạ mình thì về mặt đãi ngộ tuyệt đối không thành vấn đề. Tôi biết cô không muốn nhận sự giúp đỡ của tôi hiểu, cũng rất tôn trọng. Nhưng mà cô dùng violon để kiếm sống cũng là tự lực cánh sinh mà. Cảm ơn lời mời của anh. Tôi hiểu ý tốt của anh. Tôi sẽ nghiêm túc cân nhắc đề nghị của anh. Kể từ ngày hôm nay, tất cả các tiệm gạo và lương thực ở Macau đều nghiêm cấm đầu cờ tích trữ. 7 phần lương thực tồn kho của các cửa hàng lương thực phải nộp lên Tổng Thương hội để lập các điểm phát cháo, thống nhất cứu đói người dân. Công tác kiểm tra và thu nhận lương thực tồn kho cụ thể sẽ do Ủy viên Mã Vạn Kỳ của Tổng Thương hội phối hợp cùng Tổng cục Kinh tế thực hiện. Chính phủ dựa vào đâu mà thu hàng của chúng tôi? Dù là muốn cứu trợ thiên tai thì nộp 7 phần cũng thật quá đáng. Các vị, trong thời cuộc này, chính phủ và Tổng Thương hội cũng là bất đắc dĩ thôi. Mọi người quan trọng để người dân Macau đều có thể sống sót. Chỉ định xin mọi người đồng tâm hiệp lực. Các vị, hàng Phong Dụ của tôi cũng kinh doanh lương thực. Tôi xin phép bày tỏ thái độ trước. Thứ nhất, toàn bộ lương thực tồn kho của hàng Phong Dụ sẽ nộp lên hết để cứu trợ thiên tai, không giữ lại hạt nào. Thứ hai, lương thực mà tất cả các cửa tiệm ở đây nộp lên đều xem như hàng Phong Dụ của tôi mượn. Mã Vạn Kỳ tôi sẽ chịu trách nhiệm viết giấy nợ, lập bằng chứng. Một khi vượt qua nạn đói lần này, hàng Phong Dụ sẽ chịu trách nhiệm hoàn trả đủ số lương thực này.
Được, tôi biết rồi. Bách Tâm, thật sự không tìm thấy. Đừng nói là khách sạn đàng hoàng, ngay cả nhà nghỉ bình dân em cũng hỏi hết rồi, vẫn không dò hỏi được tin tức gì về ông chủ Hà đó. Anh Lâm từng nói ông chủ Hà không có nhà ở Macau, không ở nhà nghỉ hay khách sạn, thì ở đâu được chứ? Có khi nào cả nhà ông chủ Hà thuê nhà không? Hay em đi dò hỏi lại mấy chỗ điều kiện tốt chút mới cho thuê gần đây xem sao? Macau này một lúc ùa vào hàng trăm ngàn người, người thuê nhà chắc chắn cũng nhiều không đếm xuể. Như mò kim đáy bể vậy, tôi thấy không khả thi lắm. Anh Kỳ, em biết anh Hà có ơn với anh. Dù thế nào đi nữa, chúng ta cũng phải tìm được anh ta. Việc này em sẽ nghĩ thêm cách. Được, vất vả cho em rồi. Bách Tâm, nào. Trời lạnh, chú ý giữ ấm. Đừng lo lắng quá. Trên phố đã dán thông báo rồi. Tổng thương hội nói sẽ bắt đầu phát cháu. Phụ nữ, người già, trẻ em tị nạn, mỗi người mỗi ngày đều có thể nhận miễn phí một bát. Rồi em xem thử có tìm được việc giặt giũ nào không. Ngày tháng rồi cũng sẽ qua thôi. Nuôi gia đình vốn là trách nhiệm của người đàn ông là anh, giờ lại thành ra thế này. Không sao đâu. Hà Hiên, Hà Hiên, trên thuyền có ai tên là Hà Hiên không? Là tôi đây. Thư của anh. Thư của tôi. Chỗ này của anh khó tìm thật đấy. Không thể lựa chỗ khác sao? Cứ nhất định phải là công ty Liên Xương à? Chỉ có công ty Liên Xương là công ty thương mại vật tư lớn nhất, quen thuộc nhất với chính phủ Macau, là đại diện thiện chí, hợp tác tốt nhất của chính phủ Macau. Ông xem nhé, công ty Liên Xương do tổng thương hội và chính phủ cùng vốn thành lập. Chính phủ chỉ chiếm 4 phần, tổng thương hội là chiếm 6 phần. Hơn nữa, luôn do hội trưởng cao và các thương nhân người Hoa chịu trách nhiệm kinh doanh. Công ty Liên Xương còn phụ trách việc Macau thu mua vật tư ở nội địa Trung Quốc. Tùy tiện thay đổi quyền kiểm soát cổ phần, chắc chắn sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn cung dân sinh của Macau. Bị Hoàng quân phong tỏa, thì đám thương nhân người Hoa kia của tổng thương hội cung cấp được vật tư sinh hoạt gì cho Macau chứ? Hay ông Saito cũng góp vốn cùng kinh doanh với thương nhân người Hoa đi. Thế chắc được rồi chứ. Với thực lực của phía Nhật Bản chúng tôi, có cần phải vậy không? Một là đám thương nhân người Hoa đó của tổng thương hội rút hoàn toàn khỏi hội đồng quản trị, Liên Xương chuyển sang do phía Nhật kiểm soát. Đồng thời ông Saito sẽ đảm nhiệm chức chủ tịch. Nếu không thì việc này không cần phải bàn nữa. Nhưng dù sao tổng thương hội cũng chiếm 6 phần cổ phần mà. Tự nhiên ông đá người ta ra, không hợp lý. 6 phần cổ phần thì sao chứ? Liên Xương là công ty trực thuộc chính phủ Macau. Chính phủ có quyền quyết định về cơ cấu hội đồng quản trị của Liên Xương, không phải sao? Nếu chính phủ thực sự giao quyền kiểm soát Liên Xương cho ông Saito, lãnh sự Fuku, ông có thể đảm bảo phía quân đội Nhật Bản sẽ dỡ bỏ phong tỏa đối với Macau không? Tôi nghĩ tôi chỉ có thể đảm bảo truyền đạt thiện chí của Macau tới cơ quan trưởng Sawa và bộ tư lệnh của chúng tôi. Chỉ cần phía tôi giành được quyền kiểm soát Liên Xương, chúng tôi sẽ phụ trách toàn bộ nhu yếu phẩm cho các quan chức và người nhà của họ. Tôi sẽ đảm bảo mọi nguồn cung ứng, bao gồm cả bát trùng thiền của cậu.
Trong thời gian hoàng quân phong tỏa mà còn phải chiêu đãi sơn hào hải vị thịnh soạn cho nhiều khách quý như thế. Phó cục trưởng Lạc Bách dù lợi nhuận cao đến đâu chắc hẳn cũng lo lắng lắm nhỉ. Nào nào Chủ tịch, hai ứng viên cho buổi phỏng vấn hôm nay là những người chúng tôi đã tuyển chọn kỹ lưỡng nhiều lần từ tất cả những người đăng ký. Đây là bài kiểm tra sơ tuyển và lý lịch của họ. Mời anh xem qua. Phó cục trưởng Lạc Bách, sao cậu lại tới đây? Hội trưởng Cao, hôm nay không chỉ có tôi đến, còn có tất cả các thành viên hội đồng quản trị bên chính phủ cùng với thành viên hội đồng quản trị mới của công ty Liên Xương vừa được chính phủ công nhận. Xin lỗi nhé, công ty triệu tập cuộc họp hội đồng quản trị đột xuất, buổi phỏng vấn bị hoãn. Ngồi đây chờ một lát nhé. Được. Chẳng phải cậu là anh Hiền? Tôi là Hà Hồng Sâm đây. Đúng, Hà Hồng Sâm, sinh viên Đại học Hồng Kông nhỉ? Nói vậy thì hai người vượt qua vòng sơ tuyển là chúng ta. Không ngờ nhỉ, trùng hợp quá. Trông cậu thế này là không sợ anh Hiền chê cười. Từ khi đến Macau, tôi toàn ở trọ nhờ nhà họ hàng xa. Tôi đã chán ngán cuộc sống nương nhờ người khác rồi. Mấy hôm trước tôi vừa dọn ra đã ngủ tạm 2 đêm ngoài đường. Thế nên tới phỏng vấn đành mang theo cả bộ chăn màn. Nói vậy thì cậu cũng khá khó khăn nhỉ? Anh Hiền, hôm nay cạnh tranh công bằng đấy nhé. Anh không được nhường tôi vì chuyện này đâu. Lúc trước đây tôi đã do hỏi rồi. Tận mấy nhân viên của Liên Xương đều nói ứng viên còn lại nhiều kinh nghiệm hơn tôi, có thâm niên năng lực rất xuất sắc, là lựa chọn đầu được đề cử cho buổi phỏng vấn hôm nay. Tôi chỉ là người dự bị thôi. Được, vậy chúng ta cứ cạnh tranh công bằng. Nhưng tính ra thì người mới học hết tiểu học như tôi chắc 9/10 không thể so với cậu sinh viên chính quy Đại học Hồng Kông được. Thay đổi cổ phần còn có sự biểu quyết đồng ý của toàn thể hội đồng quản trị. Hương hội Nhật Bản đột nhiên đến đầu tư cổ phần, hơn nữa vừa vào đã muốn nắm quyền kiểm soát Liên Xương. Chính phủ có ý gì vậy? Ôi, hội trưởng Cao, ông cũng hiểu rõ khó khăn của chính phủ mà. Chính phủ cũng là bất đắc dĩ thôi. Vì sự sinh tồn của cả Macau, đó là quyết định buộc phải đưa ra sau khi cân nhắc mọi mặt. Nói đi cũng phải nói lại, với Nhật Bản đầu tư vào công ty Liên Xương cũng là để tăng cường thực lực cho Liên Xương thôi. Làm ăn mà, mọi người hợp tác cùng nhau kinh doanh. Cũng tức là việc người Nhật bọn họ vào hội đồng quản trị đã là chuyện đình đóng cuộc rồi. Về tỷ lệ cổ phần mọi người có thể thương lượng lại, nhưng việc ông Saito đảm nhiệm chức chủ tịch thì chính phủ đã công nhận rồi. Nếu đã vậy thì cũng chẳng còn gì để bàn nữa. Toàn thể thành viên hội đồng quản trị người Hoa trong tổng thương hội giờ sẽ rút khỏi Liên Xương. Hội trưởng Cao, à phải, quê gốc của anh Hiền là ở đâu vậy? Phiên Ngung, Quảng Đông. Tôi ở Bảo An, Quảng Đông đấy. Hả? Anh trong ngoại hình tôi không giống phải không? Nói thật thì ông cụ cố tôi là người Do Thái Hà Lan, thế nên tôi là con lai. Nhưng mà mấy đời nay nhà tôi vẫn luôn tự nhận mình là người Trung Quốc, lấy Bảo An làm quê gốc theo bà cụ cố. Ồ, thì ra là vậy. Trợ lý Tân, các anh đang... Xin lỗi nhé, tôi không còn là trợ lý của Liên Xương. Việc phỏng vấn của các cậu cũng không do tôi sắp xếp nữa. Sao lại đột ngột vậy? Xảy ra chuyện gì thế? Hội đồng quản trị mới đang tiếp quản công việc. Còn việc các cậu có cần phỏng vấn nữa hay không thì cứ chờ đợi họ sắp xếp đi. Tôi là trợ lý mới của công ty Liên Xương, Sakagami Zero. Hay anh đến phỏng vấn phải không? Chủ tịch Saito sẽ chủ trì buổi phỏng vấn hôm nay. Xin hỏi, ai là anh Hà Hiền? Là tôi đây. Mời đi theo tôi. Xin làm phiền một lát. Đây chính là chủ tịch mới của công ty ông Saito. Đây là anh Hà Hiền. Xin chào, cậu Hà. Chào ông. Mời cậu ngồi. Mời ngồi.
Tôi vừa xem qua lý lịch và bài kiểm tra sơ tuyển của cậu. Cậu Hà, cậu có kinh nghiệm kinh doanh phong phú như thế, lại có hiểu biết tường tận và tầm nhìn rộng mở về sự phát triển thương mại của Macau. Có thể nói, chính là nhân tài mà Liên Xương chúng tôi đang rất cần. Ông quá khen rồi. Tôi có thể hỏi trước một câu không? Câu gì vậy? Có vẻ hôm nay Liên Xương xảy ra biến động lớn. Tôi có thể bằng phép hỏi trước một chút về tình hình không? Đúng là có chút biến động. Vừa mới đây thôi, nhận được sự công nhận của chính phủ Macau, hội đồng quản trị của Liên Xương vừa được cải tổ do phía Nhật Bản chúng tôi tiếp quản toàn bộ. Nhưng cậu yên tâm, tất cả điều kiện tuyển dụng mà công ty cam kết trước đây, bao gồm cả đãi ngộ chức vụ, sẽ không có bất kỳ thay đổi nào. Còn câu hỏi gì nữa không? Không còn nữa. Vậy chúng ta bắt đầu phỏng vấn nhé. Quặng Wolfram, hoặc thiết, lông lợn, dầu trổ. Tôi nhớ Liên Xương luôn chỉ làm buôn bán nhu yếu phẩm giữa Macau và nội địa. Sao bỗng nhiên lại quan tâm việc thu mua mấy loại vật tư đặc biệt này vậy? Đây là mục tiêu phát triển mới của công ty chúng tôi. Cậu Hà, cậu làm ăn nhiều năm ở Quảng Đông, Hồng Kông như thế. Nhờ cậy vào mạng lưới quan hệ làm ăn cậu tích lũy được. Muốn tìm được nguồn hàng, những thứ như quặng, Wolfram, dầu trổ chắc chắn dễ như trở bàn tay. Nói thế này đi, chỉ cần cậu làm tốt một việc, tìm ra những nguồn hàng mà công ty cần, thu mua lâu dài cho công ty. Có bao nhiêu thì Liên Xương thu mua bấy nhiêu, giá cả không thành vấn đề. Xin lỗi, tôi hoàn toàn không biết gì về những nguồn hàng ông nói, càng không mua được những vật tư đó. Cậu Hà, có phải cậu chỉ làm thư ký kinh doanh quá uổng phí tài năng không? Vậy thế này đi, chỉ cần cậu có thể tìm được những nguồn hàng này thay công ty, giờ tôi sẽ thăng chức cho cậu làm giám đốc bộ phận thu mua, toàn quyền phụ trách thu mua đặc sản Trung Quốc. Lương tăng gấp đôi, cuối năm còn được chia lợi nhuận thêm, như vậy được rồi chứ? Xin lỗi, tôi đã nói không làm được là không làm được. Buổi phỏng vấn này tôi xin rút lui. Anh Hiền, Hồng Săn, công việc ở Liên Xương này không phù hợp với tôi đi trước đây. Anh Hiền, rốt cuộc là sao vậy? Không có gì, tìm việc mà, mỗi người có chí hướng riêng. Cậu tự lựa chọn đi. Hà Hồng Sơn, đến lượt cậu rồi. Bọn em đang làm pháo này. Hai đứa nhỏ đã học cả ngày trời đó. Macau cũng chẳng lạnh lâu nữa đâu. Em đã lấy quần áo đợi lấy gạo rồi. Dù sao em cũng không lạnh, không sao đâu. Nào, tuyển công nhân đây. Tiền công mỗi người 2,5 lạng gạo. Bến cảng cần người bốc dỡ hàng. Nào đăng ký đi. Lên xe, mau. Đúng rồi, tránh ra. Cậu lên đây, cả cậu nữa. Được, cậu cũng lên đi. Đây, tôi với. Anh không được, có tuổi rồi. Cậu được. Cũng gần đủ rồi. Được rồi. Xong, rồi là còn ai nữa? Còn ai đi được nữa? Tôi. Riêng. Ý Văn, thế anh đi trước đây. Không phải anh đi làm à? Sao không mặc đồ tây thế? Đội quyền của Liên Xương tháng đầu tiên vào làm đều tính là tập sự, phải bắt đầu từ chạy ngoài đường giao hàng. Biết làm sao đây? Anh vất vả rồi. Không sao. Trong thời gian thực tập, công ty còn bảo ăn, mỗi ngày được nhận 2,5 lạng lương thực. Với Macau hiện giờ mà nói, nhận được lương thực là chuyện tốt nhất.
Anh đi trước đây. Hôm nay không có nhiều hàng, chỉ cần 10 người. Ai đăng ký giơ tay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tôi làm được. 10. Lên đây. Dạ tăng hết đi, cảm ơn. Nào lên xe, nhanh lên. Của anh. Đếm đi. Tôi nói anh này, lần sau đừng tăng giá nữa. Anh không thể lần nào tôi vào cũng tăng giá chứ. Tôi tăng nữa có tăng nhanh bằng giá gạo không? Biển bị người Nhật phong tỏa rồi. Vận chuyển rượu bằng cách nào? Vận chuyển bằng mạng đấy. Tôi không tăng giá sẽ chống họ đấy. Nào, của anh đây. Cẩn thận nóng. Hôm nay hết cháo rồi, mai quay lại đi. Hết rồi. Ngày mai quay lại đi. Sức mạnh của Macau mỏng yếu quá. Cả giới kinh doanh dốc hết tài sản vẫn chỉ như muối bỏ bể. Chỉ dựa vào giới kinh doanh Macau thì không đủ thực lực thật. Có lẽ chúng ta có thể cân nhắc giới kinh doanh Hồng Kông. Hồng Kông. Đúng vậy. Nền tảng, phương pháp của giới kinh doanh Hồng Kông mạnh hơn Macau nhiều. Hiện giờ, giới kinh doanh Hồng Kông có nhiều người chạy đến Macau như vậy. Macau cũng là nhà họ. Họ cũng phải đối diện với khó khăn của Macau. Sao không động viên họ chung sức đồng lòng cùng với giới kinh doanh Macau, cùng nghĩ cách ứng phó với nạn đói này? Tục ngữ đã nói rồi còn gì. Ba cây chùm lại nên hòn núi cao. Nó không chừng có thể tìm thấy con đường khác. Hai mươi tệ. 20 tệ. Trong cả ngực này là đồ tổ truyền nhà tôi đấy. Trên này nạm đá ngọc lam. Cô này, nói thật với cô nhé, dù khảm kim cương bây giờ cũng không hiếm ở Macau. Rốt cuộc cô có bán không? Tôi bán. Tôi nói cô biết, người Nhật Bản bắt họ không bắt cô. Cô nói tránh xa họ mà. Ngày nào cũng ra phố vì họ. Sao đấy? Muốn người Nhật hốt cả cô luôn à? Thế anh bảo tôi làm gì đây? Chỉ lo cho bạn mình như anh à? Tôi nói cô biết, ở Macau bây giờ cô giữ được cái mạng này đã là phúc của cô rồi. Nếu không phải thấy cô là nữ, tôi còn chẳng thèm khuyên cô. Nói trước nhé, tôi chỉ cho cô vay thôi. Nếu cô ngại mất mặt, tôi có thể giúp cô đuổi họ đi. Làm gì có chuyện 4 thằng đàn ông ỷ lại một cô gái. Không cần, cảm ơn. Tôi giúp cô mà. Chú Trung. Ông chủ Mã. Tam gia đâu? Tam gia đợi cậu bên trong đấy. Mời vào. Được, nào.
Nào, xuống hết đi. Xuống đi, xuống nhanh lên. Mọi người nhìn nhé, đằng kia có 2 con thuyền. Chuyển hết toàn bộ lương thực trên thuyền lên 2 chiếc xe này. 5 người một thuyền. Tiền công mỗi người 2 lạng rưỡi gạo. Làm xong phát luôn, nghe rõ chưa? Rõ. Bắt đầu làm đi. Được. Nhanh lên. Sao thế cô chủ hiệp? Đừng nhắc nữa. Lúc đi qua đường phong tỏa Trung Sơn, bị quân Nhật chặn đường, 2 người chết, 1 người bị thương. Tôi bảo này, truyền ít ruộng cho tôi thì đã đành. Đi Trung Sơn vận chuyển lương thực vào lúc này, cẩn thận cậu kiếm được tiền không có màng tiêu. Anh biết 2 con thuyền này chuyển giúp ai không? Ai? Ông chủ mã của hàng Phong Dù. Mỗi 1 hạt lương thực người ta mua đều dùng để phát thức ăn cứu trợ Macau. Tam gia, không thể vận chuyển thêm lương thực đến à? Mấy trăm nghìn người Macau chỉ có 2 thuyền gạo nhỏ, còn không đủ cháo cho dân tị nạn 3 ngày. Tam gia, dù sao đi nữa, ông nghĩ cách đi. Ông ra giá thoải mái tôi sẽ không mặc cả. Nếu chỉ là chuyện tiền bạc, tôi cũng không cần cậu phải nói. Cậu ngồi đi. Cậu biết chuyển được lương thực đến Macau, ban đại hào tôi mạo hiểm như thế nào, đổ bao nhiêu máu không? Vậy nên ban đại hào tôi cũng chỉ có thể dừng giao dịch tại đây. Giúp một tay đi. Đúng, đỡ một tay đi. Từ từ nhé. Làm được không? Được. Các cậu xếp ngay ngắn lên xe đi. Thực ra vượt qua thời gian này chắc sẽ tốt lên thôi, nhưng vẫn phải cẩn thận. Không còn cách nào khác mà. Nào, cẩn thận đi. Kìa, kia là tên... 2 người làm gì thế? Hà Hiền à? Sao anh ta lại khuôn vác ở chỗ cậu? Giúp một tay đi. Ê, đây là ông chủ Hà mà. Ông chủ Hà, 2 con thuyền này là của ban đại hào tôi. Anh xem muốn về nhà hay ở lại làm tiếp. Nếu một mình anh làm hết mọi việc, tiền công của 5 người đều thuộc về anh. Tôi làm. Anh Sương, trước kia người này là ông chủ ngân hàng thật à? Đúng thế. Ôi, bây giờ vì một miếng ăn ở Macau ép người ta ra nông nổi gì rồi? Anh Tam, tôi về rồi. Trung à, sao lại để ông chủ Mã đợi lâu thế? Là Tử Hiệp. Cậu ấy đang hằng học với người ta kìa. Cứ muốn một cỗ vạn dỡ hết hàng của một thuyền. Chuyến vận chuyển lương thực lần này tổn thất không ít anh em. Tử Hiệp lại trút hết giận lên đầu người ta. Sắp dỡ xong rồi. Nếu vậy, Tham gia, tôi không quấy rầy nữa. Nếu còn cách khác để vận chuyển lương thực, nhất định phải nói với tôi. Tôi đồng ý trả bằng mọi giá. Ông chủ Mã, tôi luôn muốn hỏi cậu một câu. Ông cứ nói. Bây giờ Macau có mấy trăm nghìn dân chịu đói, cũng tức là có mấy trăm nghìn cái miệng đợi ăn. Cậu dựa vào đâu để cầm cự đến giờ? Đúng thế. Nói thật, tôi cũng không nhất định phải miễn cưỡng, mà là có một người bạn dùng hành động thực tế dạy tôi. Làm người quan trọng nhất là nói được làm được, phải có lương tâm. Tôi cũng không biết mình có gánh vác được mấy trăm nghìn cái miệng đợi ăn này không, nhưng tôi biết cầm cự được ngày nào thì hay ngày đó. Bạn cậu là ai? Nói ra cũng trùng hợp, tôi với người bạn này cũng xem là tri âm, chưa từng gặp mặt. Ai? Tôi đây, Dương Sương.
Lại đây. Cho các anh đây. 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 Sao chỉ có các anh? Cô Jones và Sam đâu? Hỏi các anh đấy. Họ đâu? Nói thế, ban đại hào tôi còn từng nhờ phúc của người bạn này. Nếu không hành khách trước kia còn không lên bờ được. Sau này nếu tìm được người bạn đó, nhất định phải giới thiệu với tôi. Được thôi, sau này sẽ giới thiệu với Tam gia. Ông chủ Mã, đi. Được rồi chứ. Được rồi. Tổng cộng 5 phần tiền công, 1 cân 2,5 lạng gạo. Đây. Cậu chủ Hiệp, tôi đã chuyển hàng xong rồi. Cậu phải giữ lời chứ. Yên tâm. Tôi nói được làm được. Chắc chắn sẽ đưa anh. Chui qua háng tôi, nó sẽ là của anh. Mọi người đều rất bận. Anh nói xem. Chui đi. Cậu chủ Hiệp, nhìn độ tuổi của anh bạn này, cũng là người có gia đình. Liều sống liều chết làm nhiều việc như vậy cũng là để kiếm ăn cho gia đình. Tôi không rõ các cậu có khúc mắc gì. Cậu không cần làm khó người ta quá. Tử Hiệp, không nghe thấy ông chủ Mã nói à? Cảm ơn anh. Tam gia, tôi đi đây. Đi thong thả.